ấy có cái bạn có ốc thì bạn bật chất đây bạn cứ đã khơi bạn ăn khổ thì bạn bật chất nó đừng mấy viên lừa đầu ra thì bây giờ phải chùi bạn non tóm cuộn được ăn thao tem thao của máy không cái gì ấy thao mưa ra